Lão ngư dân cận hải nhảy xuống cứu người bị cuốn vào đáy biển. Khi mở mắt ra lần nữa đã trở về ngày mất vợ năm xưa. Người đàn ông này là một gã giết lưu tử được gia đình nuông chiều. Chỉ có người vợ là không chê bai mà gả cho anh. Sinh được 2 đứa con gái đáng yêu. Nhưng gã lại trọng nam khinh nữ, chỉ biết ăn chơi sa đọa. Người vợ vì sinh kế phải lên nồi hái rau dại, bị rắn độc cắn rồi không bao giờ tỉnh lại nữa. Lão Lục, mau giao Long Châu ra đây. Một lão già đặt một viên ngọc tròn, lấy nó từ tay Phúc Căn, lại thắng được nó một lần nữa. Long Châu, trời ơi mình trọng sinh rồi. Ngày mở biển vào tháng 4, tế lễ Hải Long Vương. Trên đất đặt một cái đầu lợn, một con cá đủ vàng, con gà trống. Con trai tôi có Long Châu rồi. Năm nay ra khơi, con trai tôi có vận may đi biển, được Hải Long Vương phù hộ. Phúc Kiến Quốc gào thét ầm ĩ. Phúc Kiến Minh kiêu ngạo ngẩng đầu, khốn khiếp. Cái đạch, mình quên mất. Lúc này đôi mắt Phúc Căn đỏ hoe, 3 chân 4 cẳng chạy đi, lao vào rừng như một con thỏ. Vợ ơi, anh đến đây. Trước đây anh là một thằng khốn, lần này trở về anh nhất định sẽ đối xử tốt với em. Lúc này dưới sườn núi làng Đông Câu, một phụ nữ xinh đẹp mang theo giỏ tre, tay phải cầm cái xẻng, đang cẩn thận tìm kiếm. Phía trước lại tìm thấy một cây nữa. Vương Nguyệt dùng xẻng đào cây bà đinh lên. Lúc này lớp đất dưới chân lỏng ra. Trong khe hở đó có tiếng xì xì vang lên. Một con rắn cực độc ngóc đầu dậy, chuẩn bị tấn công. Vợ ơi! Vương Nguyệt quay lại thấy chồng mình. Sắc mặt cô không được tốt lắm. Ở nhà bố chồng bị thương, không thể ra khơi, lại còn hy vọng gã con trai quý tử này ra biển. Thật là quá đủ rồi. Phúc Căn lại chạy sồng sục tới, một phát kéo cô vào lòng. Vút, con rắn độc bị động nên rụt lại vào trong hang. Anh làm gì thế? Buông ra. Ban ngày ban mặt thế này, dù là ở trên núi cũng không được làm thế. Phúc Căn, anh còn như vậy là em giận đấy. Phúc Căn đã trải qua kiếp trước, anh sẽ không buông tay đâu. Mềm ôm, vợ à, cho anh ôm một lát đi. Hừ, anh buông ra. Vương Nguyệt bất ngờ ngẩng đầu lên, húc mạnh vào dưới cằm Phúc Căn. Ái chà, Vương Nguyệt lại bồi thêm một cú dẫm chân nữa. Phúc Căn ôm chân ngồi thụp xuống đất, định tiễn chồng đi đằng xuất à. Vương Nguyệt nghĩ đến những uất ức mình phải chịu, trong mắt bắt đầu rơm rớm nước, quay đầu chạy thẳng. Ôi trời đất ơi! Vợ ơi, Vương Nguyệt! Phúc Căn ngây người ra, vừa mới về đã làm vợ khóc rồi. Mình khốn nạn đến thế sao? Đừng chạy! Phúc Căn nhìn Vương Nguyệt đang khóc vì giận. Thế này chắc không bị rắn độc cắn đâu nhỉ? Phúc Căn thở phào nhẹ nhõm, con cười hi hi. Đúng lúc Vương Nguyệt ngoảnh lại, thấy nụ cười trơ trẽn của chồng, càng thêm bị kích động, liền khóc nức nở, càng chạy càng nhanh. Phúc Căn càng thêm ngơ ngác. Hiểu lầm rồi, em nghe anh giải thích đã. Phúc Căn vắt chân lên cổ mà chạy. Vừa về đến cổng nhà, ở cửa đã xuất hiện người đó. Người mẹ đến lúc đăng xuất cũng không yên tâm về anh. Mẹ ơi! Phúc Căn lao tới định ôm lấy mẹ. Phúc Mẫu nhìn Phúc Căn, từ sau lưng rút ra một chiếc chổi lông gà. Ôi cái định mệnh! Phúc Căn đứng hình. Lão Lục, mày bao nhiêu tuổi rồi hả? Mà còn dám bắt nạt vợ? Hừ, mày đứng lại đó cho tao. Hôm nay bà già này phải dạy cho mày một trận. Phúc Mẫu nổi giận lôi đình. Trước đó bà đã sinh liền 5 cô con gái, mãi mới nặn được một thằng con trai quý tử. Nhưng cái bảo bối này báo quá. Mẹ điên rồi à? Vừa mới thấy tôi về, Phúc Căn đã vắt chân lên cổ mà chạy, cứ chạy vòng quanh cái giếng trong sân. Mẹ tôi cầm chổi lông gà múa may đuổi theo. Từ cửa nhà ngói thò ra 2 cái đầu nhỏ. Phúc Căn nhìn thấy 2 đứa con gái, lòng đầy hối hận, vành mắt bỗng đỏ hoe. Chổi lông gà quất xuống, cánh tay Phúc Căn đỏ lên một mảng. Con, sao con không tránh nữa? Mẹ có chút lúng túng. Bà ấy cũng chỉ định dọa con trai thôi. Mẹ đánh con đi. Con sai rồi. Phúc Căn quỳ sụp xuống. Con, ngoài việc chọc giận vợ con ra, con còn làm cái trò gì nữa hả? Con không làm gì cả. Đúng lúc này, bên ngoài có tiếng gọi. Lão Tam, Lão Tam. Thím nó ơi, mở cửa. Phúc Căn đứng dậy. Mẹ đi ra mở cửa. Bác cả có chuyện gì vậy? Phúc Liên Quân bước vào, liếc nhìn Phúc Căn một cái. Mày xem anh cả mày kìa, vừa trúng được Long Châu. Vận đi biển năm này chắc chắn sẽ rất tốt. Còn mày nhìn lại mày xem. Phúc Căn quay đầu bỏ đi. Xa cái đâu? Bố Phúc Căn đang rầu rĩ, ngồi trên kháng, liên tục rít thuốc lào. Phúc Căn bước tới. Bố! Cút ít thôi. Đồng tử bố ông bỗng co rụt lại. Bác cả mày tới rồi, đừng để tao phải chửi mày. Lát nữa con lên trấn mua dầu hồng hoa cho bố. Thứ đó mau lành lắm, mày đừng có lên trấn đánh bạc là được. Lúc này Phúc Liên Quân bước vào. Lão Tam, qua đây nói với chú chuyện này. Chuyện gì thế? Chú cũng đang bị thương, chẳng thể đi đánh cá được. Thế này đi, thuyền nhà chú cho tôi mượn dùng một thời gian.
Chúng ta đều là người một nhà cả. Dù sao nhà chủ cũng chẳng có ai ra khơi. Con thuyền nhỏ đó từ tối nay cứ để chúng tôi dùng. Hừ, anh cả, anh nói gì thế? Nhà chủ còn ai dùng thuyền nữa đâu. Ha ha ha. Thằng Lục mà cũng biết dùng thuyền sao? Ai mà chẳng biết tiểu Lục Tử là kẻ lêu lổng chứ. Chưa từng đi biển bao giờ. Tôi làm được. Phúc Liên Quân ngẩn người ra một lúc. Lão Lục, tôi không nghe lầm chứ? Mày làm được. Mày đã từng giao lỗ bao giờ chưa? Sắc mặt của Phúc Phụ và Phúc Mẫu cũng trở nên khó coi. Đến tận nhà người ta để sỉ nhục con trai người ta. Chẳng lẽ tôi không làm được sao? Tôi dù có kém cỏi thì chỉ cần có tôi ở đây. Con thuyền này vẫn là của tôi. Bác à, bác từ đâu đến thì về lại đó đi. Phúc con sống 2 kiếp nên trải đời nhiều, nên chẳng thèm để tâm đến ai. Đòi lấy thuyền của mình à? Mơ đi nhé. Mày ăn nói với tao kiểu gì đấy? Tao đang nói chuyện với bố mày. Bố tôi bị thương rồi. Cái nhà này giờ tôi làm chủ. Bố bị thương rồi, để con đi kiếm tiền nuôi gia đình. Phúc Phụ nhìn con trai, cảm thấy rất an lòng. Đúng vậy, lão Lục phải đi biển thôi. Lão Tam, chú cứ đợi đấy. Tao về tìm lão gia tử. Cái thứ gì không biết, đúng là vớ vẩn. Phúc Liên Quân vừa chửi rủa vừa rời đi. Phúc Căn cầm lấy cây gậy đi ra ngoài. Lão Lục, con làm gì đấy? Phúc Mẫu kéo Phúc Căn lại. Vương Nguyệt cũng từ trong phòng đi ra, giật lấy cây gậy từ tay anh. Ông ta chửi anh thì được, chứ chửi gia đình mình là không xong đâu. Con thuyền này ai đến anh cũng không đưa. Anh nhất định phải đi biển. Người đàn ông trọng sinh trở về những năm 60 đến 70 thiếu thốn đủ đường, để vợ con không còn phải chịu cảnh đói rét, bất chấp rủi ro nguy hiểm đi biển đánh bắt hải sản. Mẹ ơi, con đói. Mẹ ơi, đại đại với đâu đâu cũng đói lắm. Mẹ lên núi cũng không đào được miếng rau dại nào. Con bị bố làm cho phát khóc nữa. Hết ngày này qua ngày khác, chẳng lúc nào hết lo toan. Vương Nguyệt nhìn các con gái. Ha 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 mẹ à, hay là mai con nhận thêm việc đan lưới nhé, để con mua ít gạo với mì. Gạo bột trong nhà chỉ còn đủ dùng 3 ngày thôi. Không sao, mẹ vẫn còn ít tiền đây. Mẹ cũng sẽ đi dệt lưới với con. Không phải đâu, con đã bảo là con kiếm được tiền mà. Vợ ơi, em nhìn anh này, anh nói nghiêm túc đấy. Mẹ ơi, mẹ không cần dệt lưới đâu, sau này con sẽ nuôi mẹ mà. Ôi trời, bố này, đâu đâu này. Cả đại đại nữa, chịu luôn ấy. Sao mọi người lại không tin con thế nhỉ? Vương Nguyệt lấy nốt chỗ gạo cuối cùng trong nhà nấu cháo, lại lấy thêm mấy con cá khô đặt lên bàn. Đâu đâu, đại đại bốc rau bồ công anh ăn ngấu nghiến. Phúc Căn cũng cúi đầu ăn. Ăn xong anh về phòng lăn ra ngủ. Vương Nguyệt bảo hai đứa nhỏ đi đánh răng rửa mặt. Lúc này cô mới vào phòng lên giường nghỉ ngơi. Vương Nguyệt lại mở mắt ra, hi hi. Anh đi đây vợ nhé, đợi anh mang tiền lớn về cho em. Phúc Căn cầm đèn pin chạy thẳng ra bến tàu. Ôi trời, mọi người nhìn kìa. Phúc Căn ngẩng đầu nhìn theo. Phía bãi cát xa xa xuất hiện một dải huỳnh quang. Cả vùng biển đều bị bao trùm bởi ánh huỳnh quang. Mẹ ơi, có ma rồi. Lão thuyền trưởng cũng trợn tròn mắt. Đứng trên con thuyền lớn của mình, lão đột ngột quỳ sụp xuống. Long Vương bớt giận, chắc chắn là do lễ vật hồi sáng. Long Vương không hài lòng nên mới nổi cơn thịnh nộ thế này. Hôm nay không thể ra khơi được rồi. Những người đã lên thuyền nhìn làn nước dưới mạn thuyền cũng hoảng hốt. Cái này rốt cuộc là cái gì vậy? Đáng sợ quá đi, tôi không ra khơi nữa đâu. Phúc Căn lại cười hì hì, ngẩng đầu nhìn đám dân làng đang khiếp sợ. Mọi người đừng sợ, đây là Dạ Quang Trùng. Ở nước ngoài, nó giống như thần linh hiển linh để ban phúc cho biển lặng. Nó báo hiệu tôm cá đang tập trung rất đông. Hôm nay ra khơi chắc chắn sẽ trùng lớn. Hi hi, Phúc Căn đi về phía con thuyền nhỏ của mình. Thuyền không có động cơ, chỉ có thể tự mình giao lỗ. Anh Phúc, anh điên rồi à? Đừng có gây thêm rắc rối cho nhà họ Phúc, cút về đây mau. Phúc Căn chẳng buồn để tâm đến Phúc Kiến Minh. Mấy hạng người thân này toàn kiểu thấy người ta nghèo thì khinh. Đám người đứng trên bờ đang trố mắt ra nhìn. Hắn ra khơi thật kìa, hình như không có chuyện gì. Không được, đợi đã. Hắn muốn tìm đường đăng xuất thì cứ để hắn đi. Bố, lát nữa bố đi nói với chú ba. Chuyện này chẳng liên quan gì tới mình cả. Phúc Căn đang trèo rào lỗ, bắt đầu thấy phấn khích rồi. Ra biển kiếm tiền thôi. Bố mình đánh cá cả đời, chưa chắc đã hiểu biết nhiều bằng mình. Quan trọng hơn là mình còn biết một bí mật cực lớn. Tôm He, Bào Ngư ơi, ta đến đây. Đêm nay thật sự quá đỗi vui sướng. Sự phấn khích này cũng chỉ duy trì được nửa tiếng. Hai bàn tay anh đã bị mài đến phồng rộp. Phúc Căn nghiến răng kiên trì. Cuối cùng phía trước cũng hiện ra những dạng đá ngầm đen kịt. Chính là chỗ này rồi. Phúc Căn lấy cái lưới đẩy từ trong thuyền ra. Phải thử xem sao, mình đã trọng sinh trở lại rồi. Nhớ gần hòn đảo này không có tôm he thì sao? Phúc Căn vừa dứt lời, liền tự vả cho mình một cái. Chắc chắn là có. Phúc Căn lấy đèn dầu ra soi sáng xung quanh.
dùng ánh sáng dụ tôm he rồi bắt đầu đẩy lưới. Anh cảm thấy trong lưới dường như có gì đó. Ô hố, có hàng rồi. Phúc Căn dùng sức từ từ nhấc lưới lên. Dưới ánh trăng, một đám linh vật đáng yêu hiện ra, toàn bộ đều là tôm he. Phát tài rồi, thật sự phát tài rồi. Phúc Căn tính toán trọng tải của con thuyền nhỏ. Ba mẻ lưới liên tục được gần 160 cân tôm he. Nước biển rút xuống, hòn đảo cuối cùng cũng lộ ra. Phúc Căn bước về phía vùng nước. Ngay dưới chân là một con bào ngư. Phúc Căn lấy sảnh ra, giúp con bào ngư bỏ vào xô. Qua đây nào, ha ha. Thấy chưa? Đây chính là Giang Sơn của trẫm. Phúc Căn nhìn con thuyền đấy ắp tôm he và bào ngư, cười ngây ngô. Hi hi, toàn là đại đoàn kết thôi. 300 cân hàng đè nặng khiến con thuyền gỗ di chuyển chậm chạp. Phúc Căn bất chợt nhèo mắt lại. Không thể quay về bến cảng trong làng được. Đến đó mà bị người ta để ý thì không hay chút nào. Phải lên huyện thôi. Phúc Căn tiếp tục chèo thuyền mãi đến quá trưa mới tới được huyện. Trên bến cảng lác đác vài tên buôn cá. Ngay lúc này, từ phía sau bỗng có người đưa tới một điếu thuốc. Người anh em, có hàng cá không? Ông cái gì cũng thu mua à? Giao dịch tiền mặt, tất nhiên là cái gì cũng thu rồi. Chưa chắc đã là tiền mặt đâu, có lúc phải ghi nợ cho cậu. Đến tối mới qua lấy tiền được. Đừng lo, lão đây ở ngay đối diện đây. Triệu Hải Đông chỉ tay về phía căn nhà cấp 4 phía sau bến cảng. Hi hi, ông xem mua giá bao nhiêu? Tôm he, cậu có tôm he tự nhiên à? Đồng tử Triệu Hải Đông co rụt lại. Tôm he là đồ tốt đấy. Người anh em, nếu cậu thật sự có tôm he, giá thu mua có thể lên đến 5 đồng. Vậy thật, ông ép giá ác thế. Phúc Căn quay đầu bỏ đi luôn. Triệu Hải Đông vỗ đùi một cái. Người anh em, tôi thật lòng muốn mua mà. 5 đồng 3 thì sao? 5 đồng 5, đừng lôi thôi. Tôm he của tôi con nào con nấy đều to. Ra đến chợ là hơn 15 đồng đấy. Có chỗ còn bán 20 đồng cơ. Được rồi, vậy chúng ta xem hàng trước đã. Nếu hàng đủ to thì 5 đồng 5 cũng được. Khoan đã, bào ngư thì giá thế nào? Cậu còn có cả bào ngư nữa hả? Thật hay đùa đấy. Bào ngư 8 đồng, có nhiều không? Cả 100 cân đấy, được thôi. Xem hàng trước đã, hai người cùng bước lên thuyền nhỏ. Đống tôm và bào ngư này tôi lấy hết. Tôi trả tiền mặt cho cậu luôn. Không vấn đề gì. Triệu Hải Đông giúp Phúc Căn bê tôm he và bào ngư. Đều khiêng lên hết, lên cân. Tôm he tổng cộng là 156 cân. Tính giá 50, năm 1 cân thì là 858 tệ. Bào ngư tổng cộng 162 cân. Tính giá 8 tệ 1 cân, vậy là 1,296 tệ. Tổng cộng là 2,154 tệ. Người anh em, cầm lấy mà đếm đi. Phúc Căn đón lấy sấp tiền, nhanh chóng đếm qua một lượt. Tiền đủ rồi, không thiếu. Ha ha ha, được lắm, sau này chúng ta là anh em. Có hàng cứ giao cho tôi. Tôi sẽ nói với người ngoài cậu là em họ tôi. Sau này đến chỗ tôi lấy đá lạnh miễn phí. Được, vậy tôi đi trước đây. Lần sau có hàng lại tìm biểu ca nhé. Số tiền này còn quý hơn cả vàng ở những năm 60. Người đàn ông không chỉ mang theo mớ hải sản tươi sống về nhà, mà còn mang theo đầy túi tiền đại đoàn kết về cho vợ. Tiểu Lục Tử ơi, mẹ sai rồi. Con trai của mẹ ơi, đêm qua xuất hiện ma chơi. Lão Lục nhà họ Phúc bị Diêm Vương gọi đi đăng xuất rồi. Bà xem, phần lớn mọi người đều đã về rồi. Kẻ lêu lổng đó chắc không về được nữa đâu. Thôi đừng nói nữa, nhìn mà thấy xót xa quá. Nhiều người già nhìn cha mẹ Phúc Căn cũng không kìm được lòng mà đau buồn. Vương Nguyệt ôm Đại Đại thẫn thờ nhìn mặt biển. Cô ấy ghét anh, ghét người chồng lười biếng gian dảo, nhưng cũng không mong anh phải ra đi. Đại Đại lén lút ngẩng đầu nhìn, vừa vặn thấy một bóng đen nhỏ xuất hiện. Con thuyền nhỏ này là thuyền của ông nội lái. Mẹ ơi, thuyền của ông nội kìa. Vương Nguyệt đột ngột đứng phát dậy. Đại Đại bị rơi thẳng xuống đất. Ui da, dập mông con rồi. Mẹ ơi, mẹ định kiện con gái ruột đi luôn à? Con rốt cuộc có phải con đẻ của mẹ không vậy? Con trai tôi về rồi. Ông trời ơi, con cảm ơn người. Tôi dập đầu tạ ơn ông trời. Còn cả Long Vương nữa, đa tạ các ngài. Cha mẹ Phúc Căn quỳ xuống dập đầu lia lịa. Phúc Căn, gọi xong cô liền bịt miệng lại. Vành mắt đỏ hoe. Trong mắt và trong lòng Vương Nguyệt đều là chồng mình. Phúc Căn nghe thấy tiếng gọi của Vương Nguyệt, liền vẫy vẫy cánh tay. Hi hi, vợ ơi, anh về rồi đây. Người trên bến cảng lập tức hò reo, ha ha ha. Nếu là lúc khác, Phúc mẫu đã sớm cho con trai một trận rồi. Làm gì có chuyện tốt thế này. Lục Tử, con mau về đây. Mẹ không bao giờ để con ra khơi nữa đâu. Tiếng khóc nức nở khiến Phúc Căn nghe thấy. Mẹ ơi, ai bảo con đăng xuất? Mẹ kiếp, cái thằng khốn nào bảo con đăng xuất, thật thất đức. Con mà biết đứa nào dọa mẹ con, lại còn cả vợ con nữa, con sẽ đào mộ tổ tiên nhà nó lên. Phúc Căn chạy tới. Phúc mẫu nắm lấy tay anh.
Bỗng chốc sững sờ. Hai bàn tay Phúc Căn toàn là vết xi dâu. Con trai ơi. Phúc Mẫu lại sụt sịt khóc. Vương Nguyệt cũng nhìn thấy rồi, lộ vẻ kinh ngạc. Đừng khóc nữa, mẹ nói cho con biết. Ai bảo con đang giấc? Hôm qua có ma chơi gì đâu. Con đã bảo đó là biển huỳnh quang rồi mà. Là do đám dạ quang trùng tạo ra thôi. Thôi được rồi, về nhà rồi nói. Vợ ơi, ha ha. Phúc Căn cười hì hì nhìn Vương Nguyệt. Vương Nguyệt thẹn thùng không dám ngẩng đầu. Hì hì. Ba ơi, ba ơi. Đàn đàn của ba. Lại đây ba bé nào. Bay lên nào, về nhà thôi. Phúc Căn bế Đại Đại xoay vòng vòng. Đại Đại cười nắc nẻ. Vương Nguyệt ngẩn người. Chồng mình vốn chẳng thích con gái, sao lần này lại thế này? Ngay lúc đó trên bến cảng, Phúc Kiến Minh đang đứng hiên ngang. Khoang thuyền đầy áp cá, lấp lánh dưới ánh mặt trời. Trời đất ơi, bạo thương rồi. Phúc Kiến Minh kiếm được cả thuyền cá thu. Phúc Kiến Minh, bao nhiêu cân thế? Phúc Kiến Minh đứng ở đầu thuyền ngạo nghễ nói 600 cân. Toàn bộ đều là loại trên 3 cân. Tính theo giá thu mua, Phúc Kiến Minh sắp kiếm được hơn 300 tệ đấy. Đây là thu nhập cả năm của một gia đình bình thường. Phúc Kiến Minh rất đắc ý. Hắn quay đầu lại liền thấy Phúc Căn. Ơ kìa lão Lục, mày vẫn chưa đăng xuất à? Ôi giời đất ơi, về thuyền không à? Ha ha ha, đi biển lâu như vậy, hai tay đều bị thương rồi mà chẳng đánh được tí hải sản nào. Chẳng phải phế vật sao? Dân làng nhìn Phúc Căn, ánh mắt đầy vẻ khinh bỉ. Vương Nguyệt cũng thấy chồng không có thu hoạch gì. Cô không nói lời nào. Phúc Mẫu vẫn thấy mất mặt. Thôi đi đi, về nhà thôi. Ôi trời, Phúc Lão Tam, ông đỉnh thật đấy. Chả trách ông có được Long Châu. Vận may đi biển này chẳng phải đã tới rồi sao? Đó là mẹ đầu tiên của tôi hôm nay đấy. Phải, trong làng mình ông là số 1. Vốn dĩ bố tôi muốn mượn thuyền nhà ông. Nếu mượn thật, quay về tôi bán cá thu rồi biếu ông cái bao lì xì. Phúc Căn, nhìn cái vẻ hèn hạ của mày kia. Mày không có cái sổ đó đâu. Phúc Mẫu không chịu nổi nữa. Đều là họ hàng với nhau, sao lại nói năng như thế? Phúc Kiến Minh, ý mày là gì hả? Tam Thẩm, bà cứ chiều chuộng nó đi. Chúng cháu không có chiều nó đâu. Phế vật vẫn hoàn phế vật thôi. Đúng đấy, cứ cho Phúc Liên Quân mượn thuyền đi. Còn tốt hơn là không có tí thu nhập nào. Đều là người một nhà, người ta giúp đỡ gia đình bà đấy. Chuyện gì cũng lòi ra cả rồi. Những lời của mọi người như cái tát vào mặt Phúc Mẫu. Ai bảo với mọi người là tôi không kiếm được tiền? Phúc Kiến Minh kiếm được tí cá thu mà đã ở đây vênh váo rồi. Chút cá thu này á, tôi thật sự không thèm để vào mắt. Phúc Kiến Minh lập tức cười sảng sặc. Chỉ vào hơn 600 cân cá thu này, lão Hoàng cân đi, cho nó thấy được bao nhiêu tiền. Khối lượng có rồi đây, tổng cộng 665,2 cân. Tôi tính cho cậu 666 cân cho con số may mắn nhé. Hiện tại giá cá thu loại trên 3 cân là 65 tệ. Tổng cộng là 432,9 tệ. Thế nào lão Lục, thấy chưa? Mày đã thấy bao nhiêu tiền thế này bao giờ chưa? Phúc Căn nghiêng đầu nhìn Phúc Kiến Minh, bỗng nhiên cười lớn. Ha ha ha, có bấy nhiêu thôi sao? Ít quá đấy. Hừ, Phúc Căn, đầu mày bị lừa đá à? Thuyền của mày trống không kìa? Ở đó mà tinh tường với ta. Ha ha ha, thuyền tôi trống là vì cá bán hết sạch rồi. Phúc Mẫu và Vương Nguyệt lập tức ngẩng đầu nhìn chằm chằm Phúc Căn. Anh bán rồi sao? Thế bán được bao nhiêu? Hừ, tôi bán chắc chắn được nhiều tiền hơn mày. Ha ha ha, mày mà nhiều hơn tao á. Nếu mày mà nhiều hơn tao đưa mặt ra cho mày vả luôn. Nhóc con đừng có tấu hài nữa. Tôi làm nghề thu mua cá bao nhiêu năm nay, một ngày bán được hơn 400 tệ tuyệt đối là độc nhất vô nhị. Ha ha, trong làng mình Phúc Kiến Minh là số 1 rồi. Lão Hoàng giơ ngón tay cái lên cười hì hì. Nếu tôi có nhiều hơn anh, thì anh cứ để tôi vả nhé. Đúng vậy. Được, vậy thì chiều ý anh. Phúc Căn bất ngờ rút ra một sấp tiền từ sau lưng. Hi hi. Mẹ, cầm lấy này, tối nay mua ít thịt nhé. Mua nhiều đồ ngon vào. Phúc Căn lại rút ra thêm một sấp, lại là một sấp tiền. Hi hi. Vợ ơi, cho em này. Vương Nguyệt trợn tròn mắt nhìn số tiền trong tay. Cô ấy có chút không tin vào mắt mình. Anh tiếp tục rút ra 50 tờ đại đoàn kết. Phúc Mẫu nhìn thấy nhiều tiền như vậy, mắt đỏ hoe cả lên. Con trai, đây là tiền con kiếm được sao? Đương nhiên rồi, con trai mẹ đi đánh cá về mà. Không lẽ tay con trắng trẻo thế này à? Phúc Căn cười hì hì, nháy mắt một cái với mẹ, khiến Phúc Mẫu mừng rỡ khôn xiết. Vương Nguyệt nhìn sắp tiền, lại ngẩng đầu nhìn Phúc Căn, trên mặt cũng lộ ra nụ cười. Ha ha, đợi một chút. Phúc Căn sải bước tới trước mặt Phúc Kiến Minh, giơ lòng bàn tay lên, một cái tát khiến Phúc Kiến Minh quay tại chỗ 3 vòng. Mày dám đánh tao? Đúng vậy, tao đánh mày đấy. Đừng quên lúc nãy chính mày nói chỉ cần tao nhiều tiền là có thể vả mày. Phúc Kiến Minh, mày thật sự quá ngứa đòn rồi. Phúc Căn giơ lòng bàn tay lên. Để tao nói cho mày biết, sao mày lại hèn hạ như vậy chứ? Tao kiếm được tiền còn phải báo cáo với mày sao? Hơn nữa, xét về tuổi tác, tao lớn tuổi hơn mày, mày nên gọi tao là anh. Sau này còn dám ăn nói bừa bãi, tao vả cho rụng răng hai đứa nhóc trước mặt.
vì bụng quá đói, lén lút mò đến chuồng gà nhà mình, chuẩn bị nổ gà. Đàn đàn, thật sự muốn nổ gà sao? Bà nội sẽ đánh đòn vào mông đấy. Chỉ có nổ gà thì chúng ta mới có thịt để ăn. Đâu đâu, em đói quá rồi. Khóc khóc. Xem đây, đàn đàn giơ pháo ném vào chuồng gà. Đám gà bị hù dọa bay loạn xạ khắp nơi. Đàn đàn thối. Gà của em đâu rồi? Thịt của em đâu rồi? Phúc mẫu nghe thấy động tĩnh liền vội chạy ra. Thấy hai đứa nhỏ dính đầy phân gà. Đàn đàn, không xong rồi. Bà nội đến rồi kìa. Ôi mẹ ơi. Đâu đâu, chạy mau. Hai đứa nhỏ chạy biến đi trong nháy mắt. Phúc mẫu cầm chổi lông gà đuổi theo phía sau. Được lắm cái con đàn đàn này, suốt ngày dẫn đầu đâu đi phá phách. Hôm nay không đánh mày, bà không thấy hạnh phúc. Bà nội, vốn dĩ bà cũng đâu có hạnh phúc. Bố ơi, có người muốn đánh con cái bố nè. Phúc Căn nghe thấy tiếng hét của đàn đàn, lao đến trước mặt đàn đàn, để xem ai dám đánh con gái tao. Đàn đàn, muốn đăng xuất à? Phúc à, anh xem nó giống anh chưa kìa. Y hệt cái đức hạnh của anh. Hi hi, giống con là tốt chứ sao. Đàn đang biết bao nhiêu. Mẹ, chẳng phải con vừa đưa mẹ 500 tệ sao? Chật, thôi được rồi. Mau đưa hai đứa nhỏ đi tắm đi. Nhìn lắm nem chưa kìa. Vương Nguyệt bất lực nhìn đàn đàn. Đàn đàn, sao con không học điều tốt hả? Hôm qua thì chọc đít ngỗng, hôm nay thì đi rán gà. Phép này mẹ phải cho mông con nở hoa mới được. Vương Nguyệt xách đại đại lên định xử lý. Ba ơi cứu đàn đàn. Vợ à, hừ. Phúc Căn, đều là tại anh nuông chiều nó quá đấy. Vợ mẹ rồi đúng không? Em nghỉ đi, để anh đưa đàn đàn đi tắm. Phúc Căn nói xong liền bế đại đại đi. Không phải ba nói con đâu. Đang yên đang lành rán gà làm gì? Giờ thì hay rồi. Gà chẳng thấy đâu, chỉ thấy rán luôn cả đàn đàn. Con muốn ăn thịt. Muốn ăn thịt thì tìm ba nè. Ba có tiền mà. Này con chẳng bảo muốn ăn sủi cảo sao? Bà nội làm cho con chưa? Hừ, chẳng có gì hết. Ôi trời, cái mặt xinh xắn của đàn đàn nhà ta đâu rồi? Mẹ con không phải đánh mông con sao? Sao giờ lại đau mặt thế này? Ha ha ha. Tại sao người bị thương luôn là con? Đàn đàn, vẫn còn ba đây mà. Ha ha ha, nói đi, đàn đàn còn lấm nem không? Chẳng lấm nem tí nào hết. Đàn đàn còn xinh không? Đàn đàn của ba là nhất. Hi hi, thật à? Con đi tìm chị đâu đâu đây? Xem chị ấy còn thấy con bẩn không? Ha ha ha, nói xong đại đại liền chạy biến đi. Phúc Căn mỉm cười ngốc nghếch. Ha ha, hóa ra chiều vợ thương con lại hạnh phúc đến thế. Phúc Căn đi vào phòng trong, Vương Nguyệt đang ngồi trên giường, không biết đang nghĩ gì. Phúc Căn xẹt một cái cởi quần ra. Giữa ban ngày ban mặt anh làm cái gì thế? Mau mặc vào đi. Kiếm được chút tiền là anh muốn giở trò lưu manh rồi hả? Em đang nghĩ cái gì thế? Khẽ thôi, anh cho em xem cái này. Vương Nguyệt hạ thấp giọng nói. Có cái gì mà xem chứ? Cũng đâu phải chưa từng thấy qua. Em không xem đâu. Ái chà mẹ ơi, không phải em không cần tiền sao? Câu nói này của Phúc Căn càng làm sắc mặt Vương Nguyệt khó coi hơn. Kiếm tiền về nhà là muốn làm chuyện đó hả? Không thèm nữa, đi đây. Thật sự không cần sao? Phúc Căn nói xong, từ chỗ thắt lưng cởi một cái túi ra ném lên bàn. Thắt chặt muốn hẹo luôn rồi. Kiếm được nhiều tiền thế này mà em lại không cần à? Vậy thì tất cả thuộc về anh nhé. Hê hê. Phúc Căn ngồi trên kháng, từ trong túi bốc ra từng sấp đại đoàn kết. Vương Nguyệt ngẩng đầu nhìn lên, tiền đã rải đầy cả mặt bàn. Cả đời này cô chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Vương Nguyệt bủn rủn hai chân, liền quỳ sụp xuống đất, nước mắt trực trào ra. Anh rốt cuộc đã làm gì vậy? Nhà mình là người làm ăn lương thiện mà. Phúc Căn thấy Vương Nguyệt quỳ xuống cũng không dám chiều cô nữa, vội vàng đỡ cô ấy dậy. Đừng khóc nữa, nhỏ tiếng thôi. Đây là tiền anh bán tôm he và bào ngư đó. Anh bắt được tôm he và bào ngư thật mà. Vương Nguyệt nghe đây là tiền bán tôm he bào ngư, liền vội vàng lau nước mắt. Thật sao? Anh bán được tận 2.154 tệ à? Tất nhiên rồi, em mau đến thử đi. Phúc Căn định xá lại gần ông Vương Nguyệt để ngửi mùi thơm sữa trên người vợ. Vương Nguyệt đã lao đến bên bàn, vơ lấy một nắm tiền rồi hôn lấy hôn để. Ái chà chà. Phúc Căn bị vợ gạt sang một bên, suýt chút nữa là ngã lăn ra kháng. Vương Nguyệt đếm tiền rất nhanh, nhưng rồi lại phát hiện ra điều gì đó. Phúc Căn, không đúng rồi. Sao lại không đúng? Lão Triệu kia lừa anh rồi. Quay lại đập nát cái quầy của lão luôn. Thiếu mất 500 rồi. Vương Nguyệt nhíu mày nhìn Phúc Căn. Vợ ơi, em quên là vừa nãy anh đưa hai người 500 rồi à? Vương Nguyệt nghe Phúc Căn nói vậy, liền nở một nụ cười ngây ngô. Ha ha ha, em xin lỗi. Em quên mất tiêu. Anh giỏi thật đấy.
Vương Nguyệt cũng không nhịn được mà khen chồng mình. Hi hi, giỏi chưa nào? Vợ à, anh nói em nghe này, sau này anh bảo đảm sẽ để em được ăn ngon mặc đẹp. Vương Nguyệt cảm thấy thật hạnh phúc, không hiểu nổi Phúc Căn, nhưng lại thấy được ánh mắt rực cháy của Phúc Căn. Em cũng đi giúp mẹ chồng mua thịt đây. Còn phải mua gạo nữa. Vương Nguyệt có chút hốt hoảng, cúi đầu cất kỹ tiền rồi đi ra ngoài. Vương Nguyệt cứ cười mãi không thôi. Cô ấy bây giờ đã có tiền rồi, không nhịn được mà ghé tai mẹ chồng khen Phúc Căn. Đó là con trai tôi mà, tất nhiên là tốt rồi, sau này sẽ còn tốt hơn nữa. Phúc Căn nhìn dáng vẻ vui mừng của vợ và mẹ, rất an lòng, anh nằm xuống kháng ở nhà đông ngủ thiếp đi. Chẳng biết đã bao lâu trôi qua, bên tai như có thứ gì đó đang ngọ nguậy. Nhược quá, ai vậy nhỉ? Phúc Căn trở mình một cái liền ôm Đại Đại vào lòng. Ba ơi, là bà nội bảo con gọi ba dậy. Con không dám nữa đâu. Hi hi, đàn đàn, con mà cũng có lúc không dám sao? Phúc Căn đưa tay ra, nhớ mũi Đại Đại một cái. Ba ơi, ba không giận à? Sao ba lại phải giận chứ? Con là cục cưng đáng yêu của ba mà. Bảo bối nhỏ. Anh hú, Đại Đại phấn khích nhảy cẫng lên trên kháng, hét lớn với mẹ đang ở gian ngoài. Mẹ ơi, ba nói con là bảo bối nhỏ của ba nè. Vương Nguyệt cũng nghe thấy rồi. Phúc Căn thật sự đã thay đổi, còn chơi đùa với con gái nữa. Đầu đầu không chịu thua, cô bé nhanh chân chạy vào trong phòng. Ba ơi, còn con là gì của ba? Hi hi, con là bảo bối lớn của ba. Phúc Căn ôm lấy hai đứa nhỏ vào lòng. Nhìn cảnh này, vợ chồng Phúc Láo Tang cũng gật đầu mãn. Sủi cảo đã được thả vào nồi rồi, bàn ăn cũng được bày sẵn trên kháng. Đây là bữa ăn thịnh soạn nhất của nhà họ Phúc từ trước tới giờ. Đĩa sủi cảo nóng hổi bốc khói nghi ngút được bưng lên. Ánh mắt của hai nhóc thì dán chặt không rời, nước miếng cũng sắp chảy ròng ròng rồi. Đưa cho ông nội trước đi con. Phúc Căn chỉ tay vào cái bát. Đầu đầu gắp miếng sủi cảo bỏ vào bát của ông nội. Ăn đi, cả nhà cùng ăn đi. Đầu đầu ăn nhiều thịt vào nhé. Mai bố dẫn con đi quậy banh cái chuồng lợn luôn. Ngày nào chúng ta cũng sẽ được ăn thịt.